Tại sao ông với mọi người lại không quan tâm đến cảm xúc của cháu vậy? Sau này nó sẽ vun đắp lại cái tình cảm với nhau, gắn bó với nhau. Đó. Không đâu đâu. Không được đâu. Con đó nó cũng để chồng là cán bộ mà vô con bỏ mấy chi là mình. Chuyện cháu thành hôn ấy thì phải do cháu quyết định chứ. Không được, ông quyết định rồi, cháu phải nghe. Hiểu chưa? Thôi, cháu quan tâm đó. Và cô Vân đấy, cô nhớ lấy nhá. Đừng có mà ảo tưởng, tôi không thích cô đâu. Bực mình thật đấy. Tự nhiên lại cô Vân lại đến đây. Hôm nay thời tiết nắng nóng thật đấy. Không có được sinh nhật trưởng làm công việc của chị Nhật. Lát nữa mình đi chép tay chị Nhật một lúc là xong cho chị Nhật ở nhà. Nhưng mà chả biết là hôm nay chị Nhật có làm cái gì nặng nhọc không. Trời nắng thế này phải sợ đi làm xong về được bị ốm. Mà bạn đấy, chắc ông đi về xong tự nhiên hôm nay ông lại bảo là ông lên đây, ông lên đây làm gì nữa. Chẳng biết là có chuyện gì. Nhưng gọi điện cho mình bảo là ông sẽ lên đây, ông nhìn ở nhà chờ chứ. Mỗi lần có thấy ông ấy lên đây thăm mình như thế này đâu. Có chuyện gì? Hôm trước rõ ràng ông ở đây 2 hôm thì ông thấy chán quá ông ấy đòi về. Tự nhiên nay sao lại lên đây nhỉ? Hay là cô Vân này không nói gì với ông à? Hay cô Vân này nói xấu gì mình với chị Nhật? Cô Vân ông ấy muốn lên đây nhỉ? Không biết có phải không nữa. Tự nhiên thấy ông đòi lên đây còn bảo là có chuyện muốn nói với mình, làm mình lo quá. Nghĩ đến cô Vân thấy bực mình rồi đấy. Tự nhiên đang yên đang lành phải đi nói đi mách với ông, làm cho mình gặp bao nhiêu chuyện các rắc rối như này. Bây giờ gặp chị Nhật mình còn thấy ngại nữa chứ. Chị Nhật chẳng liên quan gì đến chuyện này nhưng mà tự nhiên lại bị lôi vào. Tất cả tại cô Vân thôi. Bực thật đấy. Mà ông nội lại còn bênh cô Vân nữa chứ. Ông còn chưa biết đầu đuôi câu chuyện như nào. Ông chỉ nghe cô Vân nói như thế thì ông tưởng cô Vân tốt bụng lắm. Đâm ra giờ ông lại tin tưởng xong rồi còn bênh vực cô Vân. Làm thế nào để cho ông thay đổi suy nghĩ về chị Nhật nhỉ? Mày cũng cho chở cái vật liệu ở đây vào trong rồi.
Không, phải đi vào gặp kịp sinh nhật mới được. Tới đâu đấy? Dạ cháu định đi lên trên kia có chút việc không? Tôi không đi đâu, cháu ở lại. Để ông hỏi cái này đã. Vâng. Thế ông ngồi. Trời nắng này ông đi được có mệt không? Bình thường thôi. Cũng nắng đấy. Đấy. Nhưng mà cháu có bận không? Dạ hôm nay công việc của cháu không bận lắm đâu ông ạ. Thế thì không phải đi nữa. Ở nhà thôi nhé. Ở nhà nấu cơm. Để ăn cơm tí nữa cháu gọi là cháu Vân đấy. Rồi, cô Vân xuống đây không? Vâng. Nhưng mà để làm gì không? Nhưng mà xuống đây thì mới biết được. Không họ nói chuyện với cháu thì chưa đâu có đâu cả. Nhưng mà bây giờ cô Vân đang bận làm việc ngoài công ty do không ạ? Cứ gọi tranh thủ vào tí thôi. Ông muốn gặp cháu Vân đấy để ông nói chuyện là nhiều hơn đấy. Nếu mà ông muốn nói chuyện với cô Vân thì cháu sẽ gọi cô Vân lên đây để chơi với ông. Vâng. Còn thế lát nữa ông với cô Vân cứ ở đây ăn cơm xong rồi nói chuyện với nhau nhé. Cháu còn phải đi làm nữa. Không phải đâu, cháu không phải đi nữa. Cháu cũng phải ở nhà. Để khi ông gặp cháu Vân thì ông nói chuyện dối dàng hơn. Cháu không được đi ở nhà nữa nhé. Chuyện gì hả ông? Cái chuyện ông nọ nói về việc hôn nhân đấy. Cháu. Chuyện của cháu với cô Vân á? Vâng, đấy. Không được đâu ông ạ. Cái chuyện hôn nhân cháu với cô Vân ấy thì cháu đã quyết định rồi. Cháu sẽ không đồng ý với cô Vân đâu. Nên là ông không phải nói nhiều về cái vấn đề đấy đâu ông ạ. Ôi, nhưng mà cái cuộc hôn nhân của cháu thì gia đình hai bên đã nghiên cứu là rồi. Thế thì cháu có thích cô Vân. Cháu đây là thay đổi cái điều nghĩ thế này. Cô Vân là thế nào? Không phải là cháu thay đổi đâu mà trước kia cháu cũng chỉ coi cô Vân như là em gái mình thôi chứ không phải là cháu thích cô Vân đâu. Nên, mọi người hiểu lầm cháu thôi. Gia đình hai bên gia đình đã nhất trí rồi cháu ạ. Cháu không thể là ngang ngược với ông được đâu. Cháu phải hiểu cái lý do này là chân tình là ông là đã trao đổi với gia đình cái kia rồi. Trước sau cũng là cháu Vân cũng là con dâu tương lai của ông. Đó, cháu phải hiểu đấy nhá. Không thể thế được không ạ? Cháu bây giờ cháu quyết định rồi, cháu không lấy cô Vân đâu, cháu không có tình cảm với cô Vân đâu. Tất cả bây giờ thời buổi này, thời đại khác rồi, không phải như ngày xưa nữa. Ngày xưa thì cha mẹ đặt đâu con ngồi đấy, còn bây giờ thì nếu mà muốn lấy ai thì mình cũng phải có tình cảm thì sau này cuộc sống hôn nhân gia đình nó mới hạnh phúc được chứ. Bây giờ mọi người cứ bảo cháu lấy một người mà mình không yêu thương thì sau này làm sao mà hạnh phúc được. Bây giờ ông với mọi người cứ làm như thế thì thành ra là đang hại cháu với cô Vân đấy ông ạ. Không sao đâu cháu ạ. Bây giờ ta cứ lấy cô Vân khi đón về là thêm một thầy chồng. Sau này nó sẽ vun đắp lại cái tình cảm với nhau, gắn bó với nhau cháu ạ. Không đâu đâu. Không được đâu. Nếu mà cháu mà có tình cảm thì cháu đã có tình cảm từ lâu rồi. Mà đằng này thì cháu không có tình cảm gì cả. Bây giờ lấy nhau về mà không có tình cảm thì làm sao mà sống được ông? Sao mà cô sống được? Cô Vân này cô cũng là xinh gái mà khỏe khoắn, người ngoan từ bé rồi cháu ạ. Nhưng mà cháu không thích đâu ông ạ. Cháu lại không thích. Cháu
Cháu thích người khác rồi, cháu không thích cô Vân đâu. cháu Dạ. cháu là cô Vân thì là chắc phải nghĩ đến cô Nhật phải không? Cái Vâng, cô Nhật đấy không được đâu. Cô đấy là thứ nhất là không biết nói, thứ hai là cũng có năng lực, thiếu học vấn, rồi nhà nghèo nữa, không thể là làm cháu dâu của ông được đâu. Đó. Ông ạ, bây giờ về chỗ cô Vân ấy thì ông không được tiếp xúc hàng ngày nên là ông không biết tính cách của cô ấy như nào. Còn cháu thì cháu tiếp xúc nhiều cháu mới hiểu được. Cô ấy không tốt như ông nghĩ đâu ông ạ. Cô ấy rất là tham lam, còn hay ghen ghen ghét đố kỵ với người khác, còn hay gây chuyện nữa. Mà trong công việc thì làm cũng chả tốt, chả đâu vào đâu cả. Còn về chỗ chị Nhật ấy, chị Nhật rất là tốt bụng, làm việc rất là tốt, chỉ mỗi tội là chị ấy không nói được thôi. Còn về hoàn cảnh ấy thì gia đình mình cũng đâu có thiếu thốn gì đâu ông. Về chuyện tiền bạc thì mình đâu có cần phải lo nữa đâu mà ông lại bảo là hoàn cảnh mình, gia cảnh mình không môn đăng hộ đối thì không lấy được mà ông. Cháu ạ, Dạ. lớn tuổi rồi, người ta bảo là đủ lông đủ cánh mà ông nói không nghe, Dạ không phải như thế đâu ông ạ. không được là cái ngang này ông nhé. Cháu chuyện khác thì cháu không dám cãi ông, cháu không dám làm trái lời ông, nhưng mà riêng về chuyện này thì cháu không thể nghe theo ông được ông ạ. Bây giờ về chuyện này thì cháu đang suy nghĩ kỹ rồi cháu mới đưa ra quyết định này. Cháu sẽ không cưới cô Vân đâu. Ý của cháu đây là như vậy thì theo ông đấy là không thể phá được cái hôn ước đấy được. Bởi vì là hai bên gia đình đã thống nhất nhau rồi, cháu nhé. Thế là như vậy là không mặt mũi nào là nhòm ngó vào cái nhà của cô Vân ấy rồi, cháu ạ. Không thể làm như thế được. Cái chuyện hôn ước đấy chỉ là những câu nói của các ông bà ngày xưa nói chuyện với nhau thôi, không thể đem ra để mà làm gánh nặng cho cháu bây giờ được. Lúc đấy mọi người, cháu còn chưa ý thức được là cái chuyện đấy là như thế nào. Nếu mà như bây giờ mọi người hỏi ý kiến của cháu mà cháu đồng ý thì còn được chứ. Tự nhiên mọi người bảo là lấy cái hôn ước từ mấy chục năm trước ra để ép cháu làm theo thì không được đâu ạ. Bây giờ muốn lấy ai thì mình phải có tình cảm chứ, mình phải thích thì mới lấy được chứ ông. Cái việc hôn nhân này ông đã quyết định rồi, cháu không được cái lầy ông nữa, cháu ạ. Nhưng mà cái chuyện khác thì cháu đã nói rồi, chuyện khác thì cháu có thể nghe lời ông được, nhưng mà riêng chuyện này thì cháu không thể làm theo những lời ông nói được. Cháu không thể nào mà lấy một người mà cháu không có tình cảm gì cả. Tất cả tính cách của cô Vân ấy đâu có hợp với cháu đâu. Cô Vân ấy thì tính tình nóng nảy rồi cứ cư xử như trẻ con ấy, xong là còn xấu tính xấu nết nữa. Tại sao ông với mọi người lại không quan tâm đến cảm xúc của cháu vậy? Tại sao mọi người chưa từng hỏi cháu là cháu có muốn cưới cô Vân hay không, mà chỉ lúc nào cũng bảo là ép cháu vào phải lấy cô Vân, xong rồi thì mọi người mới còn mặt mũi để nhìn gia đình cô Vân. Thế bây giờ mọi người đem cháu ra làm để làm cái món quà trao đổi à? Cái việc này là ông đã quyết rồi, không thay đổi được nữa. Thì cháu có nói nhiều nói ít cũng không thay đổi được nữa. Ông quyết định rồi, cháu ạ. Không nói nhiều nữa. Thì cháu đi nấu cơm đi. Để tí nữa là vào cả cháu Vân nữa là con dâu tương lai của ông để cùng ăn bữa cơm. Lâu lắm rồi không được ăn cơm cùng với cháu Vân, cháu ạ. Cháu đi làm cơm đi. Thôi được rồi. Bây giờ ông cứ ngồi đây chờ cháu đi nấu cơm. Đi làm cơm đi. Thằng cháu đây là cứng đầu lắm đấy, nói mãi mà không chịu nghe ông lời của ông. Cháu này
cái ngang lắm ấy. Thuyết phục mãi bây giờ mới ổn định tư tưởng của nó. Cái này là vậy Vân là lâu quá, các gọi thôi. Chán rồi đấy, ông lúc nào cũng cô Vân, mình thì chả muốn gặp cô Vân tí nào cả. Nãy ông lại bảo mình gọi điện cho cô Vân xuống đây đi. Thôi, kệ đi, mình không gọi nữa, cho lát nữa nói với ông bảo là cô Vân bận, hôm nay bận rồi, cô ấy không xuống được đâu. Không tí nữa xuống đây thì lại mồm lúc nào cũng đeo đẻo, nghe khó chịu lắm. Thôi, tôi quyết định thế đi. Mình cứ nói với ông bảo là hôm nay cô Vân bận lắm, không xuống được rồi. Thế là xong, chắc ông cũng chả biết rồi. Không biết là chủ nhật giờ đang làm cái gì nữa. Chán ông thật đấy. Ông có được tiếp xúc bao giờ với cô Vân đâu mà ông biết được. Ông cứ nghĩ là cô Vân tốt, thật ra cô Vân có tốt như ông tưởng tượng đâu. Nhật mới là người tốt nhất. Kệ, mình cứ dần dần cho ông tiếp xúc với chị Nhật một vài lần thì ông sẽ thay đổi ý định đấy. Tại sao không? Cảm thấy nào? Vâng. Vào đây ngồi. Ngồi cháu. Thế
Thế ông gọi cháu đến đây ăn cơm với ông với anh Mùi thật hả ông? Đúng rồi, mà cơm rồi mới gọi cháu chứ. Vâng. Vâng. Thế này cháu vinh hạnh quá. Vâng. Vâng. Thế ông có chủ trương Vâng. gọi cháu đến ăn bữa cơm danh dự của gia đình. Vâng. Vì cháu là con cháu dâu tương lai của ông. Vâng. Cảm ơn ông. Thế hôm qua ông nói chuyện với anh Mùi thế nào rồi ông? Chuyện với Mùi hôm qua đây thì nói chuyện rồi. Ông ơi uống nước đi ông. Vâng. Nhưng mà anh Mùi có vẻ là chưa được an tâm lắm. Vâng. Anh Mùi chưa đồng ý à ông? Vâng. Ông uống nước. Cứ từ từ. Cháu về uống nước. Các có cách để mà động viên anh Mùi. Vâng. À, Thế ông mà động viên được anh Mùi cháu cảm ơn ông lắm đấy. vâng. Cháu uống nước đi. Vâng, cháu uống rồi. Thế ông ở đây chờ cháu nhé, cháu đi giúp anh Mùi nấu cơm. Thôi không phải đó đâu. Anh Mùi làm rồi. Cho đến giờ cơm sắp xong rồi. Nhưng Mà mà làm cho cháu cứ ngồi đây chờ. vâng, cho anh Mùi ra cháu lo đi nữa, anh Mùi chưa không làm kịp ấy. Một mình làm cơm lâu lắm ông ạ. Làm từ nãy đến giờ rồi, sắp xong rồi. Vâng. Vâng. Thế cháu hôm nay mới ở công trường về phải không? Vâng. Thế cháu cũng đang mệt rồi thì thôi cứ ngồi đây. Có phải làm cho cháu ạ? Vâng. À. Hôm qua cháu về đến nhà mà cháu cứ nghĩ đến cái chuyện hôm qua ông nói với cháu làm con dâu tương lai của ông ấy, cháu vui lắm ông ạ. Cháu ạ. Vâng. Cháu cứ an tâm đi. Vâng. Ông đã trao đổi là hôm qua đây là bọn hai không có ý ba đâu. Ông cân tâm nhé. Vâng. Tin tưởng là cháu là con cháu dâu tương lai của ông. Vâng, cháu cảm ơn ông. Cháu ạ, hôm qua nói chuyện xong là ông về đâu là cháu Nhật là có đến cái cô Nhật đến để ông nhìn thấy rồi. Thì ông là không ưng không biết tí đâu. Vâng. Thì cháu cứ an tâm đi. Ông mà là bọn 22 ông đã trả lời nói dứt khoát rồi. Không ưng với cô Nhật đâu. Thế cháu biết ngay mà. Cháu không ưng thì kiểu gì ông cũng không ưng đâu mà. Thế cô đấy đã không biết nói rồi, còn Đấy. học thấp nữa rồi nhà nghèo nữa thì cháu nghĩ là ông không thích là phải rồi. Rồi. Cái cô Nhật đấy ấy, có cái gì đẹp đâu ông nhỉ. Thế mà anh Mùi ấy vẫn thích. Cháu lại bị bùa mê thôn lũ gì thôi mà. Ông ạ, cháu biết là cái anh Mùi này với cô Nhật cũng không có kết quả gì đâu mà. Cháu cũng khuyên anh Mùi rồi, nhưng mà anh Mùi chả nghe cháu. Nó bảo cái cô Nhật này nhà như thế rồi thì chắc chắn là gia đình anh Mùi sẽ không đồng ý như ông với lại bố anh Mùi ấy. Nhưng mà anh Mùi có nghe đâu. Ông ơi, cháu nghĩ này, cái cô Nhật này chắc chỉ có muốn lợi dụng anh Mùi thôi mà. Chứ có cái gì đâu mà thích anh Mùi như thế được. Trước cô Nhật đấy cũng có một đời chồng rồi. Mà chồng của cô Nhật đấy cũng là một anh công an nữa ông ạ. Có phải là dân bình thường không có việc gì làm đâu. Mà cô Nhật này vẫn bỏ được cái anh chồng đấy. Sau này lấy anh Mùi xong rồi lại bỏ anh Mùi như chồng cũ thì lại khổ anh Mùi ra. Xong rồi cháu nghĩ là ông nên khuyên anh Mùi đi. Cháu khuyên anh Mùi không nghe đâu. Có khi ông khuyên thì anh Mùi mới nghe đấy. Thế ông ơi, cái chuyện anh Mùi quen cô Nhật đây thì không biết là bố mẹ anh Mùi biết chưa nhỉ? Cái việc đấy thì bố mẹ anh Mùi chưa biết đâu. Vâng. Cái này là mới ông biết thôi cháu ạ. Vâng. Mà cháu không phải lo đâu. Vâng. Thế cháu nghĩ nếu mà bố mẹ anh Mùi mà biết thì chắc cũng không thích cô Nhật đâu nhỉ? Tất nhiên rồi. Vì cô đấy là tình hình là ông nắm được cơ bản rồi. Đang được chả có mà người cứ làm dâu nhà này không biết nói là cái gì, nên cái gì đến dâu nhà này. Đúng không ạ? Vâng. Thế ông nói thế cháu yên tâm hơn đấy ông. Vâng. Có cùng vị trí.
bị áp lực lắm không? Có, cháu làm ở đây cũng áp lực lắm ông ạ. Làm với anh Mùi thì cháu cũng thích rồi, nhưng mà anh Mùi toàn giao nhiều việc cho cháu thôi. À, Vâng, xong là cứ bảo cháu làm mãi không hết việc. Còn cái cô Nhật kia thì chả thấy bảo làm cái gì cả. cháu là vất vả lắm phải không? Vâng, cháu làm mệt lắm, vất vả lắm ông ạ. Thôi, Cô Vân, Ô anh Mùi, cô Vân ở đây. anh Mùi làm cơm ăn à? Ừ, Thôi để em hộ anh. thôi, con đâu. Thấy cái nồi đâu? Ông đây làm nhiều món với cháu. Ừ, vâng, cháu làm có mấy món nữa không ạ? Rồi. Nhưng mà sao cô Vân ở đây được không? Lúc nãy cháu gọi cô Vân bảo là bận mà. Ông gọi cháu không gọi được, gọi không ra đâu, ông gọi trực tiếp. Thì cháu mới ra đây ăn cơm Ăn nó quanh thôi. cùng ông. Nóng Để thế. ông nói chuyện. Cháu ạ. Mà cô Vân này, lúc nãy anh gọi em bảo bận lắm mà sao em lại ra đây? Anh gọi em lúc nào? Hôm nay em đã nghe cuộc gọi của anh bao giờ đâu mà bảo bận. Anh nói chuyện hay thật đấy. Cháu ngồi. Dạ. Để em thấy cơm Ông bảo cho. rồi cháu Vân vào đây là cháu không gọi à? Ừ, cháu có gọi mà ông. Thì cháu cũng thấy. Cháu có gọi mà. Em có thấy anh gọi đâu? Anh gọi em từ lúc nãy rồi mà. Anh Mùi có gọi cháu đâu không? Ông ăn cơm. Em lại nói thế. Sao anh lấy bố hai cái bát thế? Biết ngay bảo ông biết mà cháu không gọi mà mai ông còn gọi đấy. Thế thì chủ trương của ông là gọi cháu Vân vào đây là ăn bữa cơm với gia đình. Rồi ông nói chuyện. Là cháu có gọi nhưng mà chắc cô Vân quên không ạ? Thế cô Vân bảo không gọi. Cô có gọi. Cháu có gọi mà ông. Cháu ạ, cháu lớn rồi, lớn tuổi rồi. Không được nói dối ông nhá. Ngày trước cháu cũng biết nói dối đâu, bây giờ nói dối ông nhá. Cháu nhá. Cháu đâu có dám nói dối ông đâu. Chắc là tại cô Vân ấy quên thôi ông ạ. Cháu có gọi mà. Mà thôi, chuyện đấy kệ đi ông. Đằng nào cô Vân cũng ở đây rồi mà. Rồi. Đấy ông, anh Mùi có gọi cháu đâu. Anh Mùi dạo này còn không thèm nhắn tin với cháu luôn đấy. Từ khi quen cô Nhật đấy ông ạ. Biết rồi. Thôi là qua ông đã được xem mặt mới của cô nhà rồi, ông không ưng đâu. Cháu cứ an tâm đi. Kìa ông, sao ông lại nói thế? Cháu thấy chị Nhật tốt bụng như vậy mà sao ông lại không ưng chị Nhật? Tốt cái gì? Nói không biết nói, làm cũng biết làm. Không có chữ nữa, nhà nghèo nữa. Ông không ưng đâu. Thật đấy ông ạ, không biết là tốt, cái cô Nhật này tốt ở chỗ nào nữa. Cháu thấy cháu có cái điểm gì tốt cả. Cái cô Vân lại bắt đầu rồi đấy. Lại bắt đầu nói xấu chị Nhật rồi đấy. Nói xấu đâu, vốn dĩ cô Nhật xấu như thế mà. Thôi, không cãi nhau đâu. Thì nghe ông nhá. Nhưng mà chuyện này không được đâu. Cái chị Nhật ấy, chị Nhật không xấu như những lời cô Vân nói đâu ông ạ. Ông phải tiếp xúc với chị Nhật nhiều một chút thì ông mới hiểu được con người của chị ấy. Chứ qua lời kể của cô Vân thì không đúng đâu ông ạ. Cái cô nhà này ông cũng đã tìm hiểu rồi. Mà cháu được là nhìn thấy rồi. Cái cô này với là ông đã nói một là một, hai là hai, không ưng là không ưng. Vừa không biết nói, vừa cũng có học, không có năng lực. Tuy rằng sinh cái một chút thôi, chả ra cái gì cả. Thế sao mà cái cháu cứ mê vào cái cô Nhật là cái gì vậy? Đấy, anh thấy chưa, ông nói đúng rồi đấy. Cái cô Nhật này có cái gì tốt đâu mà. Em im mồm đi. Cái người bỏ chồng rồi kiểu gì sau này lấy anh một thời gian này bỏ anh gì, lúc đấy lại khổ ra ấy. Có cái gì tốt đẹp đâu mà anh cứ bám theo làm cái gì. Này nhé. Em biết là bọn anh bỏ nhau à? Sao em lại nói thế nhỉ? Thôi cháu ạ, cháu biết cô Nhật này đã lấy một đời chồng rồi. Lấy cán bộ cơ mà phải bỏ đi. Thế mấy chi là lấy mình. Nhưng lấy cháu này là mai cũng bỏ thế làm khổ cho cháu thôi. Làm khổ cho gia đình của cháu ạ. Không có chuyện đấy đâu ông ạ. Chị Nhật tốt bụng lắm. Chứ không phải như thế đâu, không phải người như vậy đâu.
chị ấy trọng tình nghĩa lắm. Với cả cái chuyện hoàn cảnh của chị ấy, thì chị ấy cũng đã thiệt thòi như thế rồi, không biết nói rồi, mà bây giờ mọi người thì cứ đối xử với chị Nhật như thế thì cháu thấy thiệt cho chị ấy quá. Thiệt thòi cái gì? Em thấy đấy là một khuyết điểm đấy. Khuyết điểm cái gì? Chẳng thế à? Nhật. Đến lúc mà anh lấy về mà những cái hợp đồng lớn nhỏ mà bảo cô Nhật đi ký thì đi nói với khách hàng thì cô Nhật có biết đi không? Hay là đi ra kia chỉ người ta hiểu cô Nhật nói cái gì? Lúc đấy thì anh sẽ làm thay những công việc đấy, còn chị Nhật còn giỏi và tốt hơn em gấp vạn lần đấy. Đấy ông, anh Mùi lúc nào cũng như thế đấy ông ạ. Ở ngoài công trường cũng thế. Xong bao nhiêu việc thì cứ để cho cháu làm, xong mò đến nhà cô Nhật kia hộ việc nhà cho cô Nhật. Bây giờ ông ở đây ông nói như thế mà anh Mùi có chưa đâu. Này Anh nhá. Mùi vẫn nói. Em nói lung tung cái gì đấy? Anh đã bảo em như nào rồi? Chả thế. Tại sao em lại nói xấu mọi người với ông như vậy? Hả? Em có nói xấu đâu. Anh Ông- chả bắt nạt em suốt đây. Ông ấy không có chuyện đấy đâu ông ạ. Công việc của cô Vân cháu đã giao riêng cho cô ấy rồi. Còn công việc của chị Nhật là một mảng khác, mỗi người quản lý một công việc riêng. Cô Vân cứ tị nạnh bảo là công việc của chị Nhật nhẹ nhàng, nhưng mà thật ra có phải đâu. Chị Nhật thì chăm chỉ nên là chế lúc nào cũng làm xong trước. Còn cô Vân ấy vừa làm vừa chơi. Đấy ông ạ. Khi cháu thấy trình độ của cô Nhật đấy, chả có cái gì gọi là lên cái chức thư ký đấy đâu. Anh Mùi ưu tiên cô Nhật đấy. Suốt ngày cầm cái quyển sổ đi theo anh Mùi ghi chả biết ghi cái gì. Cháu cũng chả hiểu ghi cái gì luôn. Đáng nhẽ cô Nhật phải cho đi trộn bữa đi mấy bữa. Chứ đằng này cho lên hẳn làm thư ký luôn. Trình độ không có. Đúng rồi cháu ạ, cháu nói đúng rồi. Tại vì là ông chính thế này, cả đời người mà lấy một cô vợ thì cũng phải có hiếu, có thứ, có năng lực thì mới làm ăn được. Rồi người cũng có khiếu, cũng có chữ là lấy về thì nó không ra cây trống gì, mà là làm dâu nhà này đấy, đây đấy. Thì cả làng người ta nhòm ngó vào ông, cười vào mặt ông thôi. Tất nhiên là cái việc hạnh phúc của con của cháu thì phải được là nhất trí của gia đình và ông bố mẹ của cháu đấy. Đấy ông Vâng, nói đúng đấy. Anh liệu mà suy nghĩ cái lời nói của ông đi. Cái chuyện cháu cưới vợ đấy thì chắc chắn là phải có sự đồng ý của ông với bố mẹ cháu, nhưng mà quan trọng là cái người cháu lấy thì cũng phải là do cháu chọn, chứ không thể nào mà để cho Nhưng mọi mà người chọn thế thay này cháu cháu được. ạ, ông nhìn thấy là cháu cứ mê thay cái cô Nhật thế thì gia đình bố mẹ và ông không nhất trí rồi không? Nhưng mà đấy là tại vì ông chưa hiểu rõ được con người của chị Nhật nên là ông mới nghĩ như vậy thôi, chứ thật ra cháu cũng nói rồi đấy, nếu mà ông tiếp xúc với chị Nhật một vài lần, ông hiểu được tính cách và con người của chị ấy thì cháu nghĩ là ông sẽ thay đổi đấy, ông sẽ có suy nghĩ khác về chị ấy đấy. Còn cô Vân á, mình chả đâu vào đâu tự nhiên cứ đi nói xấu người khác như thế, cô không thấy ngượng ngùng à? Có cái gì đâu mà ngượng. Em nói thế là đúng rồi mà. Cái cô Nhật đấy em nói chỉ có đúng thôi. Ông cũng gặp ở đây, có phải mỗi mình em nói thế đâu. Suốt ngày đi nói xấu người khác xong rồi không được rồi còn đi mách với ông nữa chứ. Cháu ạ, không phải là cháu Vân là mách cho ông đâu. Qua quá trình là ông đã tìm hiểu, ông mới biết được cái lai lịch của cháu Nhật kia. Vì cháu Nhật này là cũng có tuổi rồi, sinh gái một chút thôi mà không biết nói, trong đó đã có một đời chồng. Đời chồng là cán bộ mà nó còn bỏ, mấy chi là mình. Cháu ạ. Nhưng mà chuyện đấy cháu nghĩ chắc là không quan trọng đâu ạ. Tại vì nếu mà bọn cháu có tình cảm với nhau và cháu xác định đến được với nhau ấy thì sẽ không có chuyện bỏ nhau đâu. Ông không cần phải lo về chuyện đấy đâu. Sao anh tự tin đấy nhỉ? Anh biết được tương lai. Nhưng mà anh biết được con người của chị Nhật là như nào, chứ không phải là như em đâu. Như em ấy, em mới là con người như thế đấy. Chồng của cô ấy lấy nhau hẳn mười mấy năm rồi.
vẫn bỏ nhau. Vẫn bỏ nhau được. Ui, Chứ đằng này anh còn quen chưa được mấy ngày mà anh tự Thế thì biết họ- chứ nhỉ? bỏ đi. Không, không cháu không bỏ đâu ông ạ. Ui rồi, thì ông không nhất trí rồi. Cháu Mùi à, Dạ. hôm nay là ông gọi cháu Vân xuống đây gặp ba bạn một giày rồi cháu nữa, Vâng. thì ông không nói nhiều nữa. Vâng. Thì cả hai bên gia đình đã thống nhất quan điểm với nhau rồi để thực hiện cái hôn ước với nhau, Vâng. cháu ạ. Thế còn là bây giờ cái câu nhà đấy là ông quyết định rồi, ông cũng ưng là ông cũng nhất trí rồi, nhất trí là cô cháu Vân này là kết hôn với cháu, là cháu dâu của ông. Không được đâu ông ạ. Cháu không đồng ý đâu. Cái chuyện cháu thành hôn đấy thì phải do cháu quyết định chứ. Không được. Ông Ông nói quyết thế định. là đúng rồi còn gì. Anh còn cái là Cả ông bố mẹ hai bên gia đình đã thống nhất quan điểm nhau, ông cũng thống nhất quan điểm nhau rồi, ông quyết định rồi, không nói nhiều nữa, để là sau này đó là được ngày này tháng tốt, ông sẽ chọn ngày để tổ chức đám cưới cho hai đứa, cháu ạ. Cháu không đồng ý đâu. Mà thôi cái chuyện hôn ước đấy không nói nữa. Được cháu- như thế cháu là không muốn cháu nghe vui đâu. lắm ông ạ. Cháu không đồng ý đâu ông ạ. Thế cháu cảm ơn ông trước nhá. Rồi. Cảm ơn cái gì mà cảm ơn. Không có chuyện đấy đâu. Anh thì cứ nghe lời ông xem nào, ông là người lớn, ông nói, ông nhìn là chỉ có chuẩn thôi. Chứ Không anh cứ- có chuyện đấy đâu. Mà thôi ông ơi, chuyện này mình không nói đến nữa. Ăn cơm đi ông ơi. Vâng, Vâng, cháu mời ông ăn cơm. Cháu vâng, cảm ơn ông ăn cơm nhé. thế xong là cháu ạ, ăn xong là thì không nói thế này, cháu về nói với gia đình với bố mẹ Ừ. với tinh thần là cái lễ hôn ước thì là thống nhất quan điểm rồi nhá. Vâng, Thế còn tới đây đấy, được ngày này cũng tốt, ông sẽ chọn ngày để tổ chức đám cưới cho hai đứa, vâng, cháu. vâng. Không có chuyện đấy đâu ông ạ. Cháu không đồng ý đâu. Thôi, ông quyết định rồi, bố mẹ quyết định rồi, không nói nhiều nữa, ăn cơm. Đấy anh Nhưng mà cơm đi, ông đã nói thế Cái chuyện rồi. hôn ước ấy, cháu không đồng ý đâu. Rồi. Cháu đã quyết định rồi đấy. Cháu chỉ có tình cảm với chị Nhật thôi. Cháu không có tình cảm gì với cô Vân đâu. Suốt ngày chị Nhật. Anh ăn cơm đi. Em ấy, anh nói rõ ràng với em như thế rồi nhá. Anh không đồng ý rồi đấy. Em đừng có mà nói gì với bố mẹ em nhá. Ăn cơm đã. Dạ vâng. Tất cả cái chuyện đấy là theo lời của ông. Đúng không? Nghe em. Theo lời của ông. Thực hiện theo lời của ông. Không được đâu. Ông là người lớn, ông nói anh phải nghe chứ. Nói Cháu cũng bảo rồi. Xong là Nếu mà những chuyện khác thì cháu có thể nghe theo lời ông được. Nhưng mà riêng chuyện này thì cháu không thể theo lời ông được đâu. Cháu không đồng ý đâu. thì cứ ăn cơm đã. Cháu không muốn nói nhiều về chuyện này đâu. Ông ăn, cháu mời ông ăn cơm. Nói cơm. nhưng mà anh quên hôn ước à? Nếu mà bọn mình không có hôn ước thì em còn không dám nói mà. Đằng này bọn mình có hôn ước từ nhỏ rồi. Không có hôn ước nào ở đây hết. Cháu ạ. Hôn ước có nghĩa là người ta làm đăng ký trở thành vợ thành chồng. Vâng. Đối với bây giờ mới chắc chắn thì cháu Nhật là cô không thể là quay lại với cháu Mười nữa. Vâng. Bởi vì gia đình hai bên gia đình cũng nhất trí đối với cháu Nhật. Không, chuyện này cháu không đồng ý đâu mà. Cháu chỉ một lòng theo đuổi chị Nhật thôi. Còn riêng về cô Vân, cháu không đồng ý lấy cô Vân đâu. Cháu nhá, cháu là lớn tuổi rồi, ông nói cái gì phải nghe nhé. Ông là người lớn trong gia đình này, ông quyết định rồi, cháu phải nghe, cháu nhá. Đấy anh đấy. Anh từ khi quen cô Nhật đấy, anh càng ngày càng không nghe lời ông phải không? Anh không thấy ông đang tốt rồi à? Em ấy, lại bắt đầu thêm dầu vào lửa rồi. Anh đã nói rõ ràng với em như thế mà em còn không hiểu à?
Cái đầu em sao như nước đổ lá khoai đấy? À, nói như nào cũng không hiểu, suốt ngày đi bám lấy anh làm cái gì? Đấy, ông nói đúng rồi đấy, sao anh có cái gì thế? Còn không cáu à? Em nói như thế mà đúng à? Ông nói đúng rồi còn gì? Ông nói sai câu Cháu nào nha. đâu. Dạ. Cháu không được nói cô Vân như thế nha. Cháu Vân là nói là đúng đấy. Cháu cứ đừng nói như thế. Thấy chưa? Thôi, cháu không ăn cơm nữa. Và cô Vân ấy, cô nhớ lấy nhá. Đừng có mà ảo tưởng, tôi không thích cô đâu. Cô đừng mà bám theo tôi nữa. Tôi Anh nói ơi rõ là à? cô biết thế. Anh ngồi ăn cơm đi, anh đi đâu đây? Không có ăn uống gì nữa ấy. Anh mùi như thế đây, ông ạ. Thôi kệ nó. Cháu ạ. Cháu cứ ăn cơm đi. Vâng. Ông ăn cơm đi ông. Rồi ăn cơm. Không biết anh mùi gần cái gì nữa. Nói thế đúng rồi mà. Vâng. Tính nó thế mà. Kệ nó thôi. Cháu cứ ăn cơm đi. Bực mình thật đấy. Tự nhiên lại cô Vân lại đến đây. À, hôm trước là tự nhiên lại đi mách ông chứ. Xong rồi bây giờ mọi chuyện rắc rối như này này. Tất cả cũng tại cô Vân mà ra hết. Ghét thật đấy. Không muốn nhìn thấy mặt cô Vân chút nào. Biết thế lúc nãy mình đi nhanh nhanh một chút, đi lên nhà chị Nhật cho xong, không gặp ông nữa là được rồi.